Vừa bước vào mùa huấn luyện được 1 tháng, Trang A Dinh, người dân tộc Mông, quê Mường Báng, huyện Tùa Chùa, tỉnh Điện Biên, chiến sĩ thuộc Đại đội 9, Tiểu đoàn 6, Trung đoàn 82, nhận được tin dữ con trai 3 tháng tuổi của Dinh lâm bệnh nặng và qua đời. Cấp ủy chỉ huy đơn vị đã kịp thời động viên, giải quyết chế độ phép đặc biệt cho Dinh. Đồng thời, cán bộ chiến sĩ đơn vị tổ chức quyên góp, trích quỹ hỗ trợ gia đình Dinh vượt qua khó khăn bất hạnh. Hết thời gian nghỉ phép đặc biệt, Dinh trở về đơn vị tiếp tục công tác theo đúng quy định của đơn vị. Đơn vị đã gặp gỡ và động viên, báo cáo lên chỉ huy các cấp và có đóng góp ủng hộ cho đồng chí để về làm lễ cho con và tạo điều kiện cho đồng chí về phép. Đồng chí lên đơn vị qua nắm bắt thì đồng chí cũng yên tâm tư tưởng công tác, bước vào huấn luyện cùng các đồng chí trong đơn vị bình thường. Tương tự như Trang A Dinh, binh nhì Lò Văn Hặc ở Đại đội 11 Tiểu đoàn 6, người dân tộc Tày, quê ở xã Bắc Ta, huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu. Chiều muộn ngày 8 tháng 4, nhận điện báo tin từ gia đình, con trai thứ hai là Lò Việt Binh qua đời. Ngay sau đó, cấp ủy chỉ huy đơn vị kịp thời tổ chức động viên, thăm hỏi, chia sẻ với mất mát của Hặc. Do vào thời điểm cuối ngày, không còn xe khách từ Điện Biên sang Lai Châu, chỉ huy đơn vị quyết định giao nhiệm vụ cho đồng chí Phó Đại đội trưởng quân sự sử dụng xe máy xuyên đêm vượt gần 300 km đưa Hặc về quê lo hậu sự cho con trai. Vì do điều kiện hôm đó là rất gấp gáp và tôi ra bến xe thì cũng không có cái xe nào để đi về tận quê đồng chí Hặc, nên là tôi cũng báo cáo với đơn vị và quyết định là sử dụng xe máy cá nhân. Trên đường đi thì chúng tôi cũng rất là cố gắng và cẩn thận để bảo đảm an toàn, và đơn vị cũng gửi một chút tiền động viên đối với đồng chí Hặc. Tiểu đội, trung đội của đồng chí Hặc, đại đội và tiểu đoàn, trung đoàn cũng đã làm mọi công tác về trợ cấp khó khăn cho đồng chí Hặc và sau đó đưa cho tôi để tôi lên tôi gửi lại với gia đình đồng chí Hặc tất cả những cái tình cảm của đơn vị đối với gia đình đồng chí Hặc. Đây là hai trong rất nhiều chiến sĩ có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, được cấp ủy, chỉ huy và cán bộ chiến sĩ đơn vị quan tâm, động viên, chia sẻ kịp thời. Khi trở lại đơn vị, các chiến sĩ luôn cảm thấy được gần gũi, động viên chia sẻ, yên tâm, gắn bó, xem cán bộ chiến sĩ đơn vị như anh em trong một gia đình. Từ đó có thêm động lực, vượt qua khó khăn, hoàn thành nhiệm vụ được giao. Hôm đó khi được điện thì em báo với các anh em xin phép về nhà thăm vợ con, thì các anh ở trên rất giúp đỡ em và sắp xếp cho em về nhà sớm nhất có thể. Năm 2019, Trung đoàn 82 tiếp nhận và huấn luyện gần 1.000 chiến sĩ mới là con em của 3 tỉnh Điện Biên, Lai Châu và Sơn La. Trong đó có tới 98% là con em dân tộc ít người. Gần 150 chiến sĩ đã lập gia đình, 94 đồng chí có từ 1 đến 2 con. Trước những tính chất đặc thù của con em dân tộc ít người khu vực Tây Bắc, chỉ huy đơn vị đã có nhiều giải pháp để quản lý, huấn luyện chiến sĩ mới đạt chất lượng cao nhất. Trong đó chú trọng công tác quản lý tư tưởng, kỷ luật, phát huy cao độ vai trò trách nhiệm của đội ngũ cán bộ từ tiểu đội đến trung đoàn. Chúng tôi đã rất là coi trọng vấn đề về quản lý công tác tư tưởng cho anh em. Một là quán triệt cho cán bộ chiến sĩ trong đơn vị là nhà, cán bộ chiến sĩ đều là anh em. Chỉ huy đơn vị rất là quan tâm từ cái giấc ăn, trốn ngủ cho anh em. Và cái thứ hai là trong công tác giáo dục chính trị và quản lý tư tưởng, thường xuyên tổ chức các hoạt động vui chơi giải trí trong giờ nghỉ, ngày nghỉ, tổ chức sinh nhật đồng đội trong đơn vị để tạo khí thế vui tươi phấn khởi cho anh em trong đơn vị. Bên cạnh việc nâng cao chất lượng huấn luyện chiến sĩ mới, Trung đoàn đã chủ động làm tốt việc quán triệt, giao nhiệm vụ, xây dựng ý chí quyết tâm cho đội ngũ cán bộ trực tiếp tham gia huấn luyện. Cán bộ các cấp từ tiểu đoàn, đại đội, trung đội đã thường xuyên trực tiếp quản lý, chỉ huy, kiểm tra, đôn đốc các hoạt động huấn luyện, sinh hoạt, học tập của bộ đội. Lực lượng cán bộ cũng luôn gương mẫu đi đầu trong mọi công việc, theo tinh thần lấy tình thương, trách nhiệm làm chuẩn mực, hiệu quả huấn luyện làm thước đo và đề cao việc giáo dục bộ đội thông qua những việc làm cụ thể. Chúng tôi phát huy tốt vai trò của đội ngũ cán bộ từ tiểu đội trưởng, khẩu đội trưởng trở lên, đặc biệt là số cán bộ người dân tộc đối với số chiến sĩ là người dân tộc ít người, để chỉ huy các cấp luôn động viên số chiến sĩ này yên tâm công tác, giải quyết tốt các cái chế độ chính sách, nắm chắc các cái tâm tư, nguyện vọng của anh em để kịp thời giải quyết, định hướng cho anh em yên tâm công tác, xác định tốt nhiệm vụ.
Đội ngũ cán bộ các cấp còn luôn chủ động nắm chắc lý lịch chính trị, hoàn cảnh gia đình của quân nhân, kịp thời nắm bắt tâm tư, tình cảm, nguyện vọng của chiến sĩ mới, đưa chiến sĩ mới tham gia các hoạt động tập thể để giúp họ thêm tự tin, hăng hái trong thực hiện nhiệm vụ. Nhờ sự gần gũi, quan tâm, chia sẻ, nhất là việc làm gương của cán bộ các cấp, đã tạo ra môi trường cởi mở, dân chủ, đoàn kết, thống nhất cao trong đơn vị. Qua đó giúp chiến sĩ mới nhanh chóng hòa nhập với đơn vị, tích cực phấn đấu, rèn luyện, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao. Mãi mãi lòng chúng ta vẫn hát quân hành ca.